Hồi trước còn nhà cũ này thôi, ngồi không à, không được ngủ, sợ mưa dột có chỗ đâu ngủ. Vậy đó, bây giờ có mà mới mừng lắm. Khỏe lắm. Hết lo hết gì à. Hoàn cảnh cô nó nào cũng khó khăn đó. Ở đây một mình hồi nào giờ mấy mười mấy năm ở mình ở nhà này có gì khó khăn đâu, khó khăn ngày của một ngày qua ngày gì cô. Ngày qua ngày đó sống, bữa nào cũng đi lặt cá hết á. Bị ở nhà dột mấy năm trời nè, 5-6 năm rồi đó, ở dột mưa tới là cô ngồi không á, trời gầm trời sợ nhà sập. Bây giờ có màu mới mừng lắm. Khỏe lắm. Hết lo hết gì à. Hết mưa hết sợ rồi, mưa được nhà mới rồi.